Trong nhiều ngày liền, đế chế đầu tiên của Trung Hoa được điều hành bởi một cái xác. Mùa hè năm 210 trước công nguyên, một đoàn xe hoàng gia băng qua đồng bằng Hoa Bắc trong cái nóng cháy ra. Trong đoàn có một chiếc xe rất lạ, nó chở đầy cá muối ướp và không ai được phép tò mò. Vì sao? Lý do nằm ở cỗ xe ngự đi phía trước. Tần Thủy Hoàng đã chết, mùi cá muối là để át đi mùi thi thể. Nhưng người hầu vẫn dâng cơm đúng giờ, quả lại vẫn tâu việc qua rèm, chiếu chỉ vẫn ban ra, vẫn đóng ấn ngọc, vẫn được tuân lệnh trên khắp thiên hạ. Trong cả một đế chế vừa nuốt trọn 6 quốc gia, số người biết sự thật chưa đầy 10. 4 năm sau, đế chế ấy không còn tồn tại. 6 quốc gia, 9 năm, đó là thời gian nhà Tần cần để nuốt cả Trung Hoa. 4 năm, đó là thời gian cần để xóa sổ nó. Bạn đã được dạy rằng nhà Tần sụp đổ vì tàn bạo. Hôm nay, chúng ta sẽ kiểm tra lại lời khai đó bằng chính bộ luật của nhà Tần, đào lên từ dưới lòng đất 2.000 năm sau, và nó không khớp. Nếu bạn đã xem 2 tập trước, bạn biết chúng ta đang đứng ở đâu. Tập 1, một người nước ngoài tên Thương Ưởng cài vào nước Tần một hệ điều hành. Bộ luật biến một quốc gia bị Trung Nguyên coi là nửa Tây Nhung thành cỗ máy chiến tranh hiệu quả nhất thời chiến quốc. Nó chạy suốt 140 năm. Tập 2, cỗ máy ấy nuốt 6 nước trong 9 năm, cài phần mềm thống nhất còn chạy đến hôm nay. Rồi lần đầu tiên gãy nanh ở một khu rừng phương Nam, còn hôm nay là ngày nó chết. 2 con số: năm 221 trước công nguyên, thống nhất. Năm 206 trước công nguyên, không còn gì cả. 15 năm. Để bạn thấy con số đó vô lý đến mức nào. Nhà Chu ngay trước đó tồn tại khoảng 800 năm, nhà Hán ngay sau đó 400 năm. Đế chế đầu tiên của Trung Hoa 15, và trong 15 năm ấy, Tần Thủy Hoàng còn sống 11 năm, nghĩa là toàn bộ sự sụp đổ thật sự diễn ra gọn trong 4 năm cuối. Câu trả lời bạn từng học là bạo chính, siêu cao thuế nặng, luật pháp hà khắc, dân không chịu nổi nên nổi dậy. Câu trả lời đó không sai, nhưng nó có một vấn đề, nó là triệu chứng, không phải cơ chế. Vì nếu tàn bạo là đủ để giết một đế chế, thì nhà Tần đã phải chết từ 100 năm trước. Bộ luật ấy đã chạy suốt 140 năm, và Tần chỉ càng lúc càng mạnh. Vậy thứ gì đã thay đổi sau năm 221 đó? Không phải bộ luật, mà là thứ bộ luật ấy được áp lên, và những cái phanh đã bị gỡ. Cái phanh cuối cùng bị gỡ ở một nơi tên là Sa Khâu. Để chiếm một vương quốc phong kiến, bạn cần một đạo quân. Để chiếm đế chế Tần, bạn chỉ cần 3 người và một con dấu. Quay lại đoàn xe, Tần Thủy Hoàng ngã bệnh trên đường tuần du và chết ở Sa Khâu, thuộc Hà Bắc ngày nay. Trước khi chết, ông viết thư cho con trưởng Phủ Tô đang ở biên giới phía Bắc về Hàm Dương lo tang lễ. Ở đây có một chi tiết mà tôi nghĩ nhiều người sẽ bất ngờ. Tần Thủy Hoàng chưa bao giờ lập thái tử. Cỗ máy hành chính chi li nhất thời đại, bộ máy có quy định cho việc trễ hạn 3 ngày, có thủ tục cho một con bò chết, lại không có quy trình cho việc thay hoàng đế. Nên lá thư ấy không viết con sẽ nối ngôi, nó chỉ nói về lo tang lễ cho cha. Nhưng trong ngôn ngữ triều đình, ai chủ trì tang lễ tiên đế thì người đó nối ngôi. Cả thiên hạ đều hiểu như vậy. Thư đã niêm phong, nhưng chưa kịp gửi đi thì ông chết. Và 3 người trong đoàn xe nắm quyền quyết định: Triệu Cao, quan coi xa giá và là người giữ ấn tín của hoàng đế; thừa tướng Lý Tư, người đứng đầu bộ máy hành chính; và hoàng tử Út, Hồ Hợi. Triệu Cao giữ lá thư lại. Rồi ông làm điều khó hơn nhiều, thuyết phục Lý Tư. Lý Tư ban đầu từ chối. Ông là thừa tướng, người quyền lực thứ 2 của đế chế, người đã dành cả đời dựng nên bộ máy này. Triệu Cao không dọa, không hứa hẹn. Ông hỏi Lý Tư đúng một câu: ngài so với Mông Điểm thế nào? Về tài năng, về công lao và về quan hệ với Phủ Tô. Lý Tư im lặng, vì cả 3 câu đáp án đều giống nhau. Mông Điểm đang giữ 30 vạn quân biên phòng. Nhà ông 3 đời làm tướng cho nước Tần. Ông nội, cha, rồi đến ông, em ruột ông cũng là đại thần trong triều. Và Phủ Tô thì đang sống ngay trong doanh trại của Mông Điểm. Nếu Phủ Tô lên ngôi, thừa tướng tiếp theo sẽ không phải là Lý Tư, người đã dựng nên bộ máy hành chính lạnh lùng ấy, phản bội nó vì một lý do rất người: sợ mất ghế. Một tờ chiếu giả được thảo ra, gửi lên biên giới phía Bắc. Nội dung kể tội Phủ Tô bất hiếu, kể tội Mông Điểm bất trung, và ban cho cả hai cái chết. Mông Điểm can. Lời can của ông hoàn toàn hợp lý. Chúng ta đang nắm 30 vạn quân, hoàng thượng chưa lập thái tử, một tờ chiếu đến giữa đường như thế này, sao không hỏi lại một câu đã? Phủ Tô khóc nghẹn. Rồi ông nói: cha bảo con chết thì con chết, còn hỏi gì nữa? Và ông tự sát. Đây là chỗ chúng ta cần dừng lại, vì 2 điều vừa xảy ra không phải bi kịch cá nhân, chúng là lỗi cấu trúc. Điều thứ nhất, ở tập trước chúng ta đã ca ngợi chế độ quận huyện của nhà Tần, quan lại do trung ương bổ nhiệm,
thay được, không cha truyền con nối. Đó là thiên tài hành chính, và các triều đại sau sẽ còn quay lại lấy nó làm khung. Giờ nhìn mặt sau của nó, quận huyện xóa sạch tầng trung gian. Ở nhà Chu, một ông vua tuổi lên ngôi thì chư hầu vẫn giữ đất, vẫn có quân, vẫn có tông miếu riêng, hệ thống vẫn còn chỗ đỡ. Ở nhà Tần, toàn bộ quyền lực chảy qua đúng một cái ghế. Một hệ thống chỉ có một điểm điều khiển thì cực kỳ hiệu quả, và chỉ cần chiếm một điểm là chiếm được tất cả. Không cần đảo chính, không cần nội chiến, chỉ cần một tờ giấy được đóng đúng con dấu. Cỗ máy chống được 6 quốc gia trong 140 năm, nó không chống được một tờ giấy. Điều thứ hai, và nó còn đáng sợ hơn, vì sao Phù Tô không kiểm chứng? Ông có 30 vạn quân bên cạnh và một vị danh tướng đang khuyên ông hãy hỏi lại. Câu trả lời nằm ở chính thứ đã làm nên sức mạnh của cỗ máy này. Suốt 140 năm, hệ thống Tần dạy đúng một điều, mệnh lệnh có dấu thì không hỏi lại. Nó dạy bằng luật liên tọa, bằng roi, bằng những cái đầu rơi giữa chợ. Và nó dạy giỏi đến mức người con trưởng của hoàng đế đứng cạnh 30 vạn quân, cầm trong tay một tờ giấy đáng ngờ. Có một vị tướng đang van xin ông hãy hỏi lại, ông vẫn không hỏi. Sự phục tùng tuyệt đối đã dựng nên cỗ máy, rồi nó giết người thừa kế của cỗ máy. Mông Điểm không làm theo ngay, ông bị bắt giam, và ít lâu sau bị ép uống thuốc độc, Hồ Hợi lên ngôi, nhị thế hoàng đế. Nhưng khoan đã, có một câu hỏi chúng ta vừa lướt qua. Phù Tô đang làm gì ở biên giới phía Bắc, cách kinh đô hàng nghìn dặm? Người con trưởng, người mà cả thiên hạ tin là sẽ nối ngôi, vì sao lại bị đẩy ra chỗ xa nhất bản đồ? Câu trả lời chính là cái phanh đầu tiên bị gỡ, và nó bị gỡ khi Tần Thủy Hoàng vẫn còn sống. Phù Tô bị đẩy lên biên giới vì một tội rất cụ thể. Ông đã nói với cha mình rằng cha đã sai. Quay lại năm 213 trước công nguyên, 8 năm sau ngày thống nhất, trong một bữa yến tiệc ở Hàm Dương, một vị bác sĩ, chức quan học thuật trong triều, tên Thuần Vu Việt đứng lên. Ông đề nghị quay lại chế độ phong đất kiểu nhà Chu và viện dẫn một câu rất cổ điển: việc gì không nói theo người xưa mà có thể lâu bền, thần chưa từng nghe. Lý Tư phản bác, nhưng ông không dừng ở việc bác bỏ ý kiến đó. Ông đi xa hơn một bước, và bước đó mới là thứ định hình lịch sử. Lý Tư nói, vấn đề không phải ý kiến này đúng hay sai, vấn đề là người ta được phép lấy chuyện xưa ra chê chính sách này. Lệnh đốt sách được ban ra, thiêu hủy sử sách của các nước chư hầu và mọi bản kinh thi, kinh thư đang nằm trong tay tư nhân. Giữ lại sách y dược, sách bói toán, sách trồng trọt và sử nhà Tần. Chú ý chỗ này, vì nó quan trọng hơn vẻ ngoài. Sách không bị xóa hết khỏi thế gian, chúng bị rút về, chỉ còn lưu trong tay bác sĩ triều đình, nghĩa là tri thức không bị tiêu diệt, nó bị quốc hữu hóa. Kèm theo là điều khoản đáng sợ nhất trong toàn bộ lệnh này. Hai người tụ lại bàn luận thi thư nơi công cộng, chém giữa chợ, lấy chuyện xưa ra chê chuyện này. Chu Di, chúng ta vẫn đọc lệnh đốt sách như hành động của một bạo chúa ghét tri thức. Hãy đọc lại danh mục, nó không phải thế, và thứ nó thật sự là lạnh hơn nhiều. Đây là hành động của một kỹ sư hệ thống đang tắt cảnh báo lỗi. Sách sử của 6 nước là gì? Là ký ức rằng đã từng có cách khác, là bằng chứng rằng thiên hạ từng được tổ chức theo mô hình khác, và mô hình đó tồn tại 800 năm, với một cỗ máy chỉ chấp nhận một đầu ra duy nhất. Đó không phải tri thức, đó là nhiễu, mà nhiễu thì phải lọc. Bạn để ý danh mục sách được giữ lại chứ? Y dược, bói toán, trồng trọt. Đế chế cho phép bạn chữa bệnh, gieo lúa và xem ngày tốt. Nó không cho phép bạn so sánh. Một năm sau, năm 212 trước công nguyên, chuyện đi xa hơn. Tần Thủy Hoàng khi đó đang giáo diết săn lùng thuốc trường sinh. Các phương sĩ, những người tự nhận luyện được thuốc bất tử, nhận vàng bạc của ông, rồi chê bai ông sau lưng và bỏ trốn. Hoàng đế nổi giận, ông ra lệnh tra xét giới học thuật ở kinh đô. Theo sử ký, hơn 460 người bị xử tử. Ở đây tôi phải nói rõ hai chỗ, vì sự kiện này bị kể sai suốt 2000 năm. Thứ nhất, sử ký chép là chư sinh, trong đó có cả phương sĩ lừa đảo lẫn học giả của nhiều trường phái. Chôn nho là cách gọi rút gọn của đời sau. Thứ hai, chữ sử ký dùng là khanh, đời sau đọc nó thành chôn sống. 2000 năm rồi, người ta vẫn cãi nhau về nghĩa của đúng một chữ đó, nhưng đọc cách nào thì kết quả cũng như nhau. Hơn 460 người chết, và toàn bộ giới học thuật của đế chế hiểu ra một điều: từ này mở miệng là mất mạng. Nhưng sự thật đầy đủ còn đắt hơn cách kể rút gọn, vì nó cho thấy một đế chế đi tìm sự bất tử, bị lừa và phản ứng bằng cách giết cả kẻ lừa mình lẫn những người có khả năng chất vấn mình. Và đây là lúc Phù Tô lên tiếng. Ông nói với cha, thiên hạ mới định, dân chúng phương xa chưa yên, các nho sinh đều học theo Khổng Tử. Giết họ, thần sợ lòng người sẽ loạn. Đó là toàn bộ lời can, không âm mưu, không phe cánh, một câu góp ý. Kết quả, ông bị điều lên thượng quận,
làm giám quân cho Mông Điềm, người có tư cách lớn nhất để nói với hoàng đế rằng ông sai, và là người cuối cùng còn dám nói, bị đưa ra cách kinh đô 2.000 dặm. Giờ hãy xếp mọi thứ lại thành một chuỗi và bạn sẽ thấy cấu trúc: chê chính sách là tội, bàn luận sách xưa, chém giữa chợ, dẫn chuyện cũ để nói chuyện này, chu di, hoàng tử can gián, đi đầy. Trong vòng 2 năm, đế chế đã bịt lần lượt từng kênh phản hồi cuối cùng của nó. Và đây là mô hình tôi muốn bạn giữ lại từ video này. Một hệ thống không có kênh phản hồi thì không chết vì kẻ thù, nó chết vì không biết mình đang chết. Ở tập trước, chúng ta nói cỗ máy Tần chỉ có đúng một cái phanh, hoàng đế. Giờ hoàng đế đã chết trong chiếc xe cá muối, và người thay thế ông được chọn bằng chính cái phanh vừa bị cắt. Đến đây có một câu hỏi rất công bằng mà tôi nghĩ bạn đang nghĩ. Nếu đây chỉ là chuyện tranh ngôi trong cung cấm, tại sao cả đế chế cháy, chứ không riêng triều đình? Câu trả lời không nằm ở Hàm Dương, nó nằm dưới đáy một cái giếng ở Hồ Nam. Năm 2002, tại thị trấn Lý Gia, huyện Long Sơn, tỉnh Hồ Nam, các nhà khảo cổ vét một cái giếng cổ. Từ dưới bùn, họ lấy lên hơn 36.000 thẻ tre, khoảng 18.000 thẻ trong đó còn chữ, hơn 200.000 chữ tất cả. Và nội dung của chúng không phải kinh sách, không phải thơ ca. Đó là kho hồ sơ hành chính của một huyện thời Tần, huyện Thiên Long, thuộc quận Động Đình, một huyện ở vùng mới chiếm. Và hãy nghe khoảng thời gian mà đống hồ sơ đó bao trùm, từ năm 222 trước công nguyên, một năm trước ngày thống nhất, cho tới những năm cuối cùng của nhà Tần. Nghĩa là chúng ta có trong tay gần như trọn vòng đời của đế chế, ghi bằng mực bởi chính những người vận hành nó. Trong đống thẻ tre đó có gì? Sổ hộ tịch, sổ lao dịch, kiểm kê kho, còn bao nhiêu thóc, bao nhiêu tấm vải, danh sách bò của công, con nào chết, chết tháng nào, ai chịu trách nhiệm, công văn đi và đến, có ngày gửi, ngày nhận, hạn hoàn thành, và ghi rõ ai chậm, chậm bao lâu, phạt bao nhiêu. Điều gây sốc ở đây không phải sự tàn bạo, mà là sự chi ly. Ở một huyện heo hút cách kinh đô 2.000 dặm, giữa vùng đất vừa chiếm được, nhà nước Tần biết trong kho còn mấy tấm vải, và con bò nào chết tháng nào. Đây là bằng chứng vật chất cho thứ mà ở tập 1 chúng ta gọi là hệ điều hành. Nó có thật, nó được viết ra, chép lại, kiểm tra, đối chiếu ở tận cùng ngóc ngách của đế chế. Và điều này lật ngược cách kể quen thuộc. Nhà Tần không sụp vì hỗn loạn, nó sụp vì chạy quá tốt, trên một phần cứng đã quá tải. Nhớ điều chúng ta kết luận ở tập 2 chứ. Cỗ máy này chỉ biết tiến. Hệ thống thăng tiến của nó chạy bằng chiến tranh. Bộ máy của nó được thiết kế để huy động, và nó không có khái niệm nghỉ. Vậy khi hết 6 nước để nuốt, nó tiến vào đâu? Nó tiến vào trong chính lãnh thổ của mình. Hãy nghe danh sách này và nhớ rằng tất cả diễn ra trong khoảng 10 năm. Nối Trường Thành ở phương Bắc, xây hệ thống trực đạo nối kinh đô với biên giới, đảo kênh Linh Cừ, Nam Trinh lĩnh Nam, sách Hoài Nam Tử chép 50 vạn quân, 30 vạn quân bắc phạt Hung Nô, công trường cung A Phòng, lăng mộ Ly Sơn, và di dân hàng chục vạn hộ đi khai khẩn vùng mới. Cùng lúc, trên cùng một dân số, bao nhiêu người đã bị gọi đi? Không ai biết, và đó không phải là né tránh, đó là câu trả lời thật. Mọi con số quân đội trong sử cổ đều là con số của người chép sử, không phải của người đếm. Nhưng bạn không cần con số để nhìn ra chuyện gì đang xảy ra. Một xã hội nông nghiệp chỉ chịu được một lượng người rời khỏi ruộng nhất định. Vượt ngưỡng đó, nó không vất vả hơn, nó đói. Và nhà Tần đang chạy 8 đại công trường, cùng 2 mặt trận, trên cùng một đám ruộng. Vì mỗi người bị gọi đi là một cái cày dừng lại, một vụ mùa hụt, một gia đình thiếu ăn, nhân lên đủ nhiều lần, và bạn có một đế chế đang tự ăn vào phần thịt của chính mình. Nhưng đây mới là câu hỏi xoáy thực sự. Vì sao người Tần chịu được bộ luật này suốt 140 năm, mà người 6 nước chỉ chịu được 15 năm? Vì họ nhận được hai thứ khác nhau. Người Tần sống trong hệ thống ấy từ đời ông, đời cha. Nó khắc nghiệt, nhưng nó là thứ họ hiểu, và quan trọng hơn, nó trả công. Chém một đầu địch thì lên một bậc. Có ruộng, có nhà, con trai của một nông dân có thể trở thành quan. Đó là toàn bộ lý do cỗ máy chạy được. Còn người 6 nước, họ nhận đúng bộ luật đó trong chưa đầy 15 năm. Cái thang vẫn còn đó trên giấy, nhưng chiến tranh thống nhất đã kết thúc rồi. Nấc thang dễ leo nhất vừa bị gỡ đi. Nhà Tần xuất khẩu lưỡi dao nhanh hơn nhiều so với tốc độ nó xuất khẩu phần thưởng. Và bộ máy ấy vẫn ghi chép hoàn hảo cho tới ngày cuối cùng. Chúng ta biết chính xác đế chế đã cạn kiệt tới mức nào là vì chính nó đã tự ghi lại. Vậy là bạn có một đế chế kiệt sức, một hoàng đế lên ngôi bằng chiếu giả, và không còn một ai được phép nói thật. Cần thêm đúng một thứ nữa để tất cả bốc cháy: một cơn mưa. Tháng 7 năm 209 trước công nguyên, 900 người bị điều đi đồn thú ở Ngư Dương, tận biên giới phía Bắc. Họ đi qua vùng Đại Trạch Hương, thuộc An Huy ngày nay.
Rồi trời mưa, mưa lớn, đường ngập, họ sẽ đến trễ. Hai viên đồn trưởng trong nhóm, Trần Thắng và Ngô Quảng, ngồi tính, đến trễ theo điều họ biết là chém, bỏ trốn, bắt được cũng chém, nổi dậy, thua thì chém, ba cửa, một kết cục. Trần Thắng nói câu đi vào lịch sử cũng là chết cả, chết vì nước thì hơn. Và rồi ông nói câu thứ hai. Câu này sẽ vang vọng suốt 2.000 năm tiếp theo của lịch sử Trung Hoa, vương hầu tướng tướng. Chẳng lẽ có sẵn dòng giống hay sao? Hãy nghe kỹ câu đó, vì có một điều trớ trêu ở đây. Chính nhà Tần đã dạy người ta ý đó. 20 bậc quân công của Thương Ưởng nói rằng xuất thân không quyết định số phận, lập được công thì lên bậc, bất kể ngươi sinh ra là ai. Với thời đại mà mọi chức vụ đều truyền theo dòng máu, đó là một ý tưởng gần như phá hoại. Trần Thắng chỉ mở rộng nó thêm đúng một bậc nữa, lên tới ngôi vua. Và họ nổi dậy nhân danh ai? Không phải nhân danh chính mình. Họ tung tin rằng hai người vẫn còn sống, và cuộc khởi nghĩa này là của họ. Người thứ nhất, Hạng Yên, lão tướng nước Sở, đã từ trận từ 14 năm trước. Người thứ hai, Phủ Tô, người con trưởng mà nhà Tần vừa tự tay giết. Và cái chết đó, dân chúng chưa ai biết rõ. Đế chế bị lật đổ bởi bóng ma của chính người kế vị của nó. Bây giờ, đây là phần mà tôi thực sự muốn bạn nghe. Toàn bộ câu chuyện vừa rồi đứng trên đúng một mệnh đề, trễ hạn thì chém. Đó là điều sử ký chép, đó là điều sách giáo khoa lặp lại suốt 2.000 năm. Đó là lý do khiến 900 người quyết định lật đổ một đế chế. Năm 1975, tại Thụy Hổ Địa, huyện Vân Mộng, tỉnh Hồ Bắc, người ta khai quật một ngôi mộ. Chủ nhân là một viên quan pháp luật thời Tần, tên là Hỷ. Ông làm nghề xử án và được chôn năm 217 trước công nguyên. Nằm cùng ông dưới mộ là hơn 1.000 thẻ che chép luật Tần đương thời. Không phải luật Tần trong sách sử, luật Tần thật, bản mà quan lại cầm trên tay để xử. Trong đó có một thiên gọi là giao luật, luật về lao dịch, và trong giao luật có điều khoản về việc trễ hạn. Trễ từ 3 đến 5 ngày, khiển trách. Trễ từ 6 đến 10 ngày, phạt một cái thuẫn. Trễ quá 10 ngày, phạt một bộ giáp. Và có thêm một dòng nữa, 4 chữ: thủy vũ, trừ hưng. Gặp mưa lũ thì miễn việc trừng phạt. Không có chém. Bộ luật lao dịch của nhà Tần đào lên từ dưới đất, có thang hình phạt theo mức độ trễ, và có cả một điều khoản dành riêng cho mưa. Đến đây tôi có thể chốt một câu rất kêu, rằng khảo cổ đã lật tẩy sử ký, rằng nhà Tần bị vu oan suốt 2.000 năm. Tôi sẽ không nói thế, vì nó không đúng. Điều khoản vừa rồi là luật lao dịch. Nhóm Trần Thắng đi đồn thú, nghĩa vụ quân sự, hai chuyện khác nhau. Còn điều luật dành cho lính đồn thú đến trễ thì đến hôm nay vẫn nằm đâu đó dưới lòng đất, hoặc đã mục hết từ lâu. Nên đây là thứ mà thẻ che Thụy Hổ Địa thật sự chứng minh. Không phải sử ký nói dối, mà là bộ luật nhà Tần, không phải thứ chúng ta vẫn tưởng. Nó không tùy tiện, nó không khát máu, nó có bậc, có ngưỡng, có miễn trừ, có cả một điều khoản dành riêng cho mưa. Nó là một bộ luật được viết bởi những người rất giỏi việc của mình. Và đó mới là chỗ đáng sợ, vì giữa một bộ luật được viết chi lì, cẩn thận đến thế, và 900 con người đang đứng dưới mưa, tin chắc rằng mình sắp chết, có một khoảng trống. Luật viết một đằng, quan lại thi hành một nẻo, còn dân chúng tin một điều thứ ba: nhà Tần cai trị được hai cái đầu. Cái thứ ba thì không, nhà Tần không cần phải giết họ vì đến trễ, nó chỉ cần khiến họ tin rằng nó sẽ làm thế, và niềm tin đó đã giết nhà Tần. Từ 900 người, trong vài tháng, thành hàng vạn. Trần Thắng xưng vương, đặt quốc hiệu Trương Sở. Rồi như một đám cháy chạy trên cỏ khô, khắp 6 nước cũ, quý tộc và thủ lĩnh địa phương đồng loạt dựng cờ phục quốc. Trong số đó có nhà họ Hạng ở đất Sở, với một thanh niên tên Hạng Vũ, và một viên đình trưởng vô danh ở đất Bái, tên Lưu Bang. Vậy đế chế phản ứng thế nào? Đây là phần khó tin nhất của cả câu chuyện. Khi tin khởi nghĩa về đến Hàm Dương, Nhị Thế Hoàng đế làm đúng điều mà mọi hệ thống không có phản hồi đều làm. Ông không tin. Sử ký chép rất gọn. Một sứ giả từ phương Đông trở về, báo rằng có phản loạn. Hoàng đế nổi giận, giao viên quan đó cho Pháp lại trị tội. Các sứ giả sau đó rút kinh nghiệm rất nhanh. Họ về báo rằng chỉ có mấy toán trộm cướp vặt, quan quân địa phương đang truy bắt, không có gì đáng lo. Hoàng đế hài lòng. Ai báo phản loạn thì bị phạt, ai báo trộm cướp thì được về nhà. Từ đó, đế chế chỉ còn trộm cướp. Hãy nhìn thấy cơ chế ở đây, vì nó chính là mô hình chúng ta dựng ở chương 2. Bộ máy biết con bò nào, chết tháng nào, ở một huyện cách kinh đô 2.000 dặm, giờ đang đọc thứ dữ liệu do chính nỗi sợ của nó tạo ra. Nó không mù vì thiếu thông tin, nó mù vì đã trừng phạt thông tin đúng. Trong cung, Triệu Cao củng cố quyền lực bằng một lời khuyên rất khéo. Thiên tử sở dĩ tôn quý là vì quần thần chỉ được nghe tiếng chứ không được thấy mặt. Nhị Thế nghe theo, ông rút vào cung sâu. Mọi việc đi qua tay Triệu Cao.
Rồi cuộc thanh trừng bắt đầu. Các hoàng tử, các công chúa, các đại thần cũ bị giết hàng loạt. Và đến lượt Lý Tư, năm 208 trước công nguyên, người đã dựng nên bộ máy này. Người đã ký vào tờ chiếu giả ở Sa Khâu để giữ lấy chiếc ghế của mình. Ông bị Triệu Cao vu cáo mưu phản, bị tra tấn cho đến khi nhận tội, rồi bị đưa ra chợ Hàm Dương, chịu yêu chảm, chém ngang lưng. Ba họ bị diệt. Trên đường ra pháp trường, ông quay sang người con trai bị dẫn đi cùng và nói: ta muốn cùng con dắt con chó vàng ra cửa Đông Thượng sái đuổi thỏ, mà còn được nữa đâu. Hai cha con ôm nhau khóc. Bạn có thấy vòng tròn đang khép lại không? Ở tập 1, Thương Ưởng chết vì chính bộ luật ông viết, bị từ chối cho trọ vì điều luật do tay ông soạn. Ở tập này, Lý Tư chết vì chính bộ máy ông dựng. Trong 140 năm, cỗ máy Tần đã ăn thịt cả hai kiến trúc sư của nó. Lần thứ nhất, nó nuốt Thương Ưởng, rồi chạy tiếp thêm một thế kỷ rưỡi, không hề chậm lại một nhịp. Lần thứ hai thì không. Năm 207 trước công nguyên, Triệu Cao muốn biết trong triều còn ai không phải người của mình. Ông dâng lên hoàng đế một con hươu và gọi nó là ngựa. Nhị thế cười, nói: thừa tướng nhầm rồi, đó là hươu. Triệu Cao quay sang hỏi quần thần. Một số im lặng, một số nói ngựa và một số nói hươu. Những người nói hươu về sau lần lượt bị trừ khử. Đây không phải một giai thoại vui, đây là một bài kiểm tra hiệu chuẩn. Triệu Cao không cần ai tin đó là ngựa, ông cần biết ai còn dám nói ra thứ họ nhìn thấy. Và kết quả cho thấy, ở giai đoạn cuối, hệ thống thông tin của đế chế không còn phân biệt được sự thật với lời khai an toàn. 2.200 năm sau, thành ngữ này vẫn được dùng, thường là để mô tả những tổ chức tin rằng vấn đề của mình sẽ biến mất nếu không ai được phép gọi tên nó. Trong khi đó, quân khởi nghĩa của Chu Văn đã tiến sát Hàm Dương, và đế chế phát hiện ra một điều: nó không còn quân ở Trung ương. Quân tinh nhuệ đang ở biên giới phía Bắc và ở phương Nam, không kịp gọi về. Quan thiếu phủ, người trông coi tài chính hoàng gia, tên Chương Hàm đưa ra một đề xuất tuyệt vọng: ân xá và phát vũ khí cho đám dân phu và tù nhân đang xây Lăng Ly Sơn ngay ngoài kinh thành. Được chấp thuận, và không thể ngờ đội quân đó đánh tan Chu Văn, rồi truy kích, đánh bại Trần Thắng. Người khởi nghĩa đầu tiên chết trong tay chính người đánh xe của mình. Đội quân cứu mạng nhà Tần được dựng lên từ công trường lăng mộ của Tần Thủy Hoàng, và điều đó nói lên một sự thật quan trọng: cỗ máy Tần vẫn còn hiệu quả đến kinh ngạc. Đám dân phu vừa buông cuốc, cầm giáo lên đã quét sạch quân khởi nghĩa trong vòng vài tháng. Vấn đề của nhà Tần chưa bao giờ là năng lực, vấn đề là ai đang cầm lái và họ đang nhìn thấy gì. Nhưng khoan, nhà Tần vẫn còn hai đạo quân chính quy, một ở biên giới phía Bắc, một ở tận lĩnh Nam, phương Nam. Vì sao không ai đến cứu? Câu hỏi hay nhất về sự sụp đổ của nhà Tần không phải là ai đánh nó, mà là quân chính quy của đế chế lúc đó đang ở đâu. Đạo quân thứ nhất, phương Bắc, lực lượng biên phòng mà sử ký chép là 30 vạn. Chỉ huy cũ của họ, Mông Điểm, đã chết sau vụ Sa Khâu. Một phần lực lượng ấy giờ nằm dưới quyền Vương Ly. Năm 207 trước công nguyên, cánh quân của Vương Ly bị Hạng Vũ đánh tan ở Cự Lộc. Trận đánh mà Hạng Vũ cho quân vượt sông, rồi đập nổi, dìm thuyền, chỉ mang lương ăn 3 ngày, để quân mình hiểu rằng không còn đường lui. Vương Ly bị bắt sống. Cự Lộc không xóa sổ cả 30 vạn quân phương Bắc. Nó là một việc khác, và tệ hơn, nó lấy đi cánh quân chính quy mạnh nhất mà Hàm Dương còn ra lệnh được. Nhà Tần không bao giờ dựng lại được một đạo quân như thế nữa. Đạo quân thứ hai, của Chương Hàm, đội quân dựng từ dân phu. Sau Cự Lộc, Chương Hàm rút lui và cử phó tướng Tư Mã Hân về triều xin viện binh. Tư Mã Hân đến Hàm Dương, đứng chờ ngoài cửa cung 3 ngày. Triệu Cao không tiếp, rồi có tin Triệu Cao định trị tội ông. Đánh thắng cũng chết, đánh thua cũng chết. Bạn nhận ra cái logic này chứ? Đúng cái logic đã đẩy Trần Thắng nổi dậy, giờ đang áp lên vị tướng cuối cùng của đế chế. Chương Hàm đầu hàng Hạng Vũ cùng khoảng 20 vạn quân. Trên đường về Tây Sở, tại Tân An, Hạng Vũ nghi số hàng binh này sẽ làm phản. Sử ký chép, ông cho giết sạch, vùi xuống hố. Con số 20 vạn có thể đã bị phóng đại. Mọi con số trong sử cổ đều có thể. Nhưng không tồn tại một phiên bản nào của câu chuyện này mà số người chết là nhỏ. Những người lính đó đến từ đất Tần. Họ là con cháu của thế hệ mà ở tập 1 chúng ta đã kể. Thế hệ nghe tin có chiến tranh thì mừng như người đói ngửi thấy mùi cơm. Còn đạo quân thứ ba, phương Nam, đây là những gì còn lại của cuộc Nam Chinh mà chúng ta đã kể suốt tập 2. Sau nhiều năm chiến tranh rừng núi và sốt rét, quân số thật còn bao nhiêu thì không sử nào chép, nhưng nó vẫn là một lực lượng có tổ chức, đóng ở lĩnh Nam. Khi tin khởi nghĩa lan tới, quan úy quận Nam Hải là Nhâm Ngao lâm bệnh nặng. Ông cho gọi một viên quan dưới quyền đến bên giường và nói với người đó điều mà cả triều đình Hàm Dương không nhìn thấy. Ông nói, phương Bắc đang loạn,
chưa biết đi về đâu. Còn lĩnh Nam thì có núi hiểm chắn phía Bắc, có sông, có biển, đất đai vài nghìn dặm, lại có nhiều người Trung Nguyên di cư đến nương tựa. Đây là đất có thể lập một nước riêng. Nhâm Ngao chết ngay sau đó, và người nhận lời trăng trối ấy lập tức hành động. Ông ra lệnh đóng các đường ải, Hoành Phố, Dương Sơn, Hoàng Khê, đóng ải để chặn quân từ phương Bắc xuống, và cũng để chặn chính mình khỏi bổn phận quay về cứu triều đình. Đế chế đang cháy, đạo quân của nó ở phương Nam không quay về, và không phải vì không về được, mà vì có người quyết định là sẽ không về. Người ra lệnh đóng cửa ải là một viên quan Tần, tên ông là Triệu Đà. Đây là lúc mô hình của chúng ta khép lại. Chế độ quận huyện đã thay lòng trung thành bằng một thứ khác. Không còn chư hầu có tông miếu để bảo vệ, không còn thế gia mang nghĩa vụ cần vương, chỉ còn các viên quan, những người được bổ nhiệm, được trả công và có thể bị thay. Thứ giữ chân một viên quan ở biên viễn không phải huyết thống, nó là ba thứ rất cụ thể: trung tâm bảo vệ được ông, tiếp tế được cho ông và thưởng phạt được ông. Năm 208 trước công nguyên, cả ba thứ đó đều đã biến mất. Triệu Đà không phản bội ai cả. Ông chỉ làm đúng cái việc mà hệ thống đã dạy quan lại làm suốt 140 năm, tính toán lợi hại, rồi làm theo kết quả. Phần còn lại diễn ra rất nhanh. Triệu Cao ép Nhị Thế Hoàng đế tự sát, rồi đưa một người trong hoàng tộc tên Tử Anh lên thay. Sử ký chép về thân thế người này 3 lần, cả 3 lần đều khác nhau. Cháu Tần Thủy Hoàng, anh của Nhị Thế, em của Tần Thủy Hoàng. Đế chế đã mở đi đến mức ngay cả Tư Mã Thiên cũng không còn chắc ai đang ngồi trên ngai vàng của nó. Tử Anh giết Triệu Cao, rồi ông làm một việc mang tính thừa nhận. Ông bỏ đế hiệu, chỉ xưng là Vương Tần, nghĩa là chúng tôi không còn là thiên hạ nữa, chúng tôi chỉ còn là nước Tần. Ông chỉ vì 46 ngày, rồi quân Lưu Bang tiến vào Quan Trung. Tử Anh ra hàng bên đường, xe trắng, ngựa trắng, dây quấn quanh cổ, dâng ấn ngọc thiên tử. Đế chế đầu tiên của Trung Hoa chấm dứt. Nhưng câu chuyện thì chưa, vì thứ thật sự thắng trong cuộc chiến này không phải hạng vũ. Tôi đoán lúc này bạn đang nghĩ, vậy là Bạo Chính bị lật đổ, chính nghĩa thắng, hết chuyện. Hãy nhìn kỹ 3 việc xảy ra ngay sau đó. Việc thứ nhất, người không cướp vàng. Quân Lưu Bang vào Hàm Dương trước, và họ làm điều mọi đội quân thắng trận đều làm, lao vào kho, vơ vét vàng bạc lụa là. Một người không cướp gì cả, là Tiêu Hà, một viên thư lại cũ, xông thẳng vào phủ thừa tướng nhà Tần. Ông không đụng vào vàng, ông cho quân đi bản đồ, sổ hộ tịch, luật lệnh và toàn bộ hồ sơ hành chính của đế chế, hàng xe thẻ tre và lụa. Nhờ đống thẻ tre đó, nhà Hán sau này biết thiên hạ có bao nhiêu hộ dân, chỗ nào hiểm, chỗ nào giàu, quận nào đông người, dân chỗ nào đang khổ vì cái gì. Ai cũng tưởng chiến lợi phẩm là vàng, chiến lợi phẩm thực sự là mấy xe thẻ tre. Đó là khoảnh khắc cỗ máy Tần đổi chủ. Nhớ mô hình ở tập 2 chứ, một nhà nước chỉ chinh phục được thứ nó đọc được. Nhà Hán không phải xây lại khả năng đọc đó từ đầu, họ thừa kế nó nguyên vẹn trên mấy chiếc xe chở thẻ tre. Việc thứ hai, một thí nghiệm quay ngược thời gian, và nó thất bại. Hạng Vũ thắng trận quyết định tiến vào Quan Trung, đốt cung thất Hàm Dương. Rồi ông làm điều mà quý tộc 6 nước đã mơ suốt 15 năm. Ông đập vỡ cái trung tâm thống nhất của nhà Tần và chia thiên hạ thành 18 nước chư hầu, mỗi vương một cõi. Quận huyện không biến mất ngay trong một đêm, nhưng thứ giữ chúng lại với nhau thì đã bị tháo ra. Kết quả, nội chiến bùng nổ gần như ngay lập tức. Các chư hầu đánh nhau. Mô hình đó tồn tại chưa tới 5 năm. Và đây là điều tôi muốn bạn thấy, vì nó là biến kiểm chứng của cả series. Ở tập 2, chúng ta kể cuộc tranh luận đã định hình cả đế chế. Lý Tư phản đối phong đất, vì phong đất sẽ gieo mầm nội chiến. Lúc đó mới chỉ là một lập luận. Hạng Vũ đã vô tình chạy thí nghiệm ấy trong đời thực, và Lý Tư đã đúng. Việc thứ ba, người nông dân lật đổ nhà Tần đã dựng lại nhà Tần mới. Và ở đây có một chi tiết mà tôi cho là mỉa mai nhất trong toàn bộ câu chuyện này. Khi vừa vào Hàm Dương, Lưu Bang triệu tập các bô lão Quan Trung và tuyên bố luật Tần hà khắc, nay ta bỏ hết. Từ nay chỉ còn 3 điều: giết người thì chết, gây thương tích và trộm cắp thì chịu tội. Chỉ vậy thôi. Dân Quan Trung mừng rỡ. 7 năm sau, Lưu Bang lên ngôi hoàng đế nhà Hán, và Tiêu Hà, chính người đã cho quân đi kho hồ sơ nhà Tần, được giao soạn bộ luật mới. Ông soạn nó dựa trên luật Tần. Nhà Hán giữ lại chế độ quận huyện, hệ thống quan chế, sổ hộ tịch và phần lớn khung pháp luật của nhà Tần. Hậu thế gọi điều này bằng 4 chữ: Hán thừa Tần chế. Nhà Hán kế thừa chế độ nhà Tần, nhưng nhà Hán không bê nguyên cỗ máy về rồi bấm nút chạy. Họ sửa nó liên tục qua nhiều thế hệ, và trong những thứ họ thêm vào, có 2 thứ mà nhà Tần chưa từng có. Thứ nhất, một cơ chế giảm tài, giảm siêu dịch, nhẹ thuế khóa, bớt hình phạt để dân nghỉ ngơi.
Lần đầu tiên trong lịch sử của nó, cỗ máy có một cái nút giảm ga. Thứ hai, một tầng đỡ. Lưu Bang vừa giữ quận huyện trực trị, vừa phong vương cho công thần và tông thất ở phía đông. Một mô hình lai, kém tinh gọn hơn nhà Tần rất nhiều, chắp vá hơn, và về sau còn gây ra rắc rối của riêng nó. Nhưng nó có chỗ dự phòng khi trung tâm rung lắc. Nhà Hán không đánh bại hệ thống Tần. Nhà Hán thừa kế bộ khung của nó, vá đúng những chỗ đã làm nó vỡ, rồi sửa tiếp suốt hơn 400 năm sau đó. Vậy nên đây là câu trả lời của tôi cho câu hỏi mở đầu video này. Nhà Tần không sụp đổ vì quá mạnh, và nó cũng không đơn thuần sụp vì quá ác, bởi bộ luật ấy đã chạy 140 năm, mà Tần chỉ càng mạnh thêm. Nhà Tần sụp đổ vì nó đã tối ưu hóa đến mức không còn chỗ để sai, không kênh phản hồi nên nó không phát hiện được lỗi, không tầng trung gian nên khi trung tâm gãy không còn gì đỡ, không cơ chế giảm tốc nên nó chạy hết ga cho đến khi vỡ. Một cỗ máy như thế không hỏng dần, nó chạy hoàn hảo cho tới đúng khoảnh khắc nó vỡ vụn. Và đó là hai thứ tôi muốn bạn mang về từ video này. Một hệ thống không có kênh phản hồi thì không chết vì kẻ thù, nó chết vì không biết mình đang chết. 2. Càng tối ưu, càng giòn. Lần tới khi bạn nghe ai đó khoe về một tổ chức vận hành trơn tru đến mức không còn ai phản đối gì cả, hãy hỏi một câu, nếu nó sai, ai sẽ là người nói ra? Hãy quay lại chiếc xe chở cá muối mùa hè năm 210 trước công nguyên. Trong 4 năm sau đó, đế chế vẫn vận hành y hệt như thế, chiếu chỉ vẫn ban ra, sổ sách vẫn được ghi chép hoàn hảo, báo cáo vẫn về đều đặn và báo cáo nào cũng đẹp. Chỉ có điều, thứ ngồi trong xe đã chết từ lâu. Nhà Tần không sụp đổ vào năm 206, nó chỉ ngừng giả vờ. Còn một điều cuối cùng, và với chúng ta, nó là điều quan trọng nhất. Với người Việt, cái chết của nhà Tần không phải tin mừng, nó là khởi đầu. Vì đế chế sụp nên đạo quân Tần ở lĩnh Nam không còn chủ. Vì không còn chủ nên Viên Quan đóng cửa ải năm ấy trở thành vua. Khoảng năm 204 trước công nguyên, Triệu Đà lập nước Nam Việt, và ông trở thành thứ nguy hiểm hơn nhiều so với một đạo quân viễn chinh, vì ông mang theo bộ công cụ hành chính của nhà Tần, nhưng đã tận mắt xem nhà Tần chết vì cái gì. Ông không dàn trận, ông ở lại. Sử ký chép ông để tóc búi kiểu Việt và ngồi xổm tiếp sứ nhà Hán. Ông hòa vào chính vùng đất mà đế chế của ông đã không nuốt nổi bằng kiếm. Rồi Nam Việt thôn tính Âu Lạc. Năm nào thì các nhà sử học đến giờ vẫn còn combat với nhau. Sử học hiện đại nghiêng về khoảng năm 179 trước công nguyên, sử Việt truyền thống chép sớm hơn. Nhưng chuyện đã xảy ra thì chỉ có một, Cổ Loa thất thủ, Âu Lạc mất. Rồi 70 năm sau, năm 111 trước công nguyên, nhà Hán diệt luôn Nam Việt. Và đến lúc đó, đất Việt không còn ai đứng giữa nữa. Nó nằm thẳng trong tay đế chế phương Bắc, nghìn năm bắt đầu từ đấy. Cỗ máy đã học được cách phanh. Nó cũng học được một thứ khác, cách chinh phục mà không cần chiến thắng. Người dạy nó điều đó, và người thử nó đầu tiên trên đất Việt là cùng một con người. Tập tới, chúng ta sẽ kể về ông Triệu Đà, kẻ thắng lớn nhất trong đống tro tàn của nhà Tần, và là người khiến câu hỏi ông là ai của lịch sử Việt Nam vẫn còn gây tranh cãi đến tận hôm nay. Còn nếu bạn muốn biết cỗ máy Tần đã vấp phải cái gì ở phương Nam trước đó, thành Cổ Loa và câu chuyện nỏ thần đang ở ngay đây. Đây là tập cuối của giải mã nhà Tần. Cảm ơn bạn đã đi hết 3 tập.